Ich muss sagen, was man in Vietnam zum ersten Mal probiert hat, das bleibt auch in Erinnerung. Thật sự là từ trước giờ mình ở đây 9 năm rồi và mình chưa bao giờ được ăn một cái lần nước sốt nào mà nó chuẩn Việt Nam như thế này ấy mà. Rất ngon luôn các bạn ơi. Hello, xin chào mọi người, chào mừng các bạn quay trở lại với Ăn gì ở Đức. Bên cạnh mình đây là có hai anh chị rất là dễ thương. Xin chào mọi người, mình là Khanh và mình đang sống ở Berlin. Hallo, ich bin der Chung, ich bin 26 Jahre alt, komme auch aus Berlin. Ist für mich eine Ehre, dass ich das erste Mal bei Ansi ở Đức teilnehmen darf. Và hôm nay chúng mình đã có mặt ở Berlin để review một quán. Đó chính là Sanhok. Theo như mình nghe nói thì anh chị chủ quán là người Hải Phòng, nên đặc biệt ở đây thì có rất là nhiều món đặc sản của Hải Phòng nha mọi người. Không để mọi người chờ đợi lâu nữa thì chúng mình cùng bắt đầu nhé. Ăn thôi. Level 2. I'm the big boss, flexing, cut your wrist off. Itching when these ticks talk. You go keep that hoe, she make my dick soft. Give me bankroll, still a big no. I got big goals, I need control. Ta-da, đồ ăn đến rồi này mọi người ơi. Các bạn nhìn thấy không? Chúng mình còn rất là nhiều món luôn. Bên phần của Khanh đó thì có món đầu tiên là phở xá xíu nè, bún nem chay, với cả là nem chua rán. Trước mặt mình đây thì mình có món đó chính là bánh đa cua Hải Phòng, nộm xoài, chân bê, còn vào đây là bò nướng này. Phía bên mình có bún lá lốt chai, bánh đa cua và bún tôm. Bún tôm nha mọi người, trời ơi, nhìn đã thấy rất là ngon rồi. Đây là bánh đa cua Hải Phòng nha mọi người, và bên xem ăn thử xem như thế nào. Trong này còn có cả chả lá lốt này mọi người ơi, nhìn nó rất là ngon. Bánh đa cua ngửi ra mùi rất là thơm, tại vì có thêm cả hành phi nữa ấy. Rất là lâu lắm rồi không được ăn cái bánh đa cua ấy, mà nó đúng chuẩn như thế này của Việt Nam. Chị thấy một điều rất đặc biệt đó là thịt là lá lốt ở đây người ta ăn ở miền Bắc ở Hải Phòng lại ăn thịt lợn với lại lá lốt, nhưng mà trong miền Trung của chị thì ăn thịt bò với lá lốt. Thì chị thấy rất là đặc biệt luôn. Also in Vietnam habe ich sehr viel lá lốt gegessen. Ja. Schmeckt ziemlich gut. Wie ist halt die Textur von dem Nudeln? Wie findest du das? Die ist sehr gut. Die ist, sage ich mal, wie al dente. Also nicht weich, sondern auch sehr bissig. Sợ mà ăn không dần được luôn ấy. Em thì là mê cái món chả lá lốt luôn đấy. Trong này còn có cả mộc nhĩ và nấm hương ấy. Cái thịt thì rất là mềm ha. Đây rồi. Bánh đa cua richtig gut Leute. Các bạn có biết bây giờ chúng mình sẽ sử món gì không? Ta-da! Đó chính là nem chua rán. Lý do mà mang chúng mình đến với cả Sanhok. Rất ngon luôn các bạn ơi. Nó cay cay vừa mà cái nước chấm là hoàn toàn giống ở Việt Nam luôn, không khác một cái gì luôn. Cảm nhận đầu tiên mà em cho miệng là đúng kiểu cảm giác mình đang ở Việt Nam ấy nhỉ? Es ist sehr lecker, es ist sehr knusprig. Ich muss sagen, was man in Vietnam zum ersten Mal probiert hat, das bleibt auch in Erinnerung. Genau, finde ich auch. Normalerweise, wenn ich in irgendeinem vietnamesischen Restaurant gehe, dann ist es halt eher so westlich angepasst. Ja, ne? Ja, aber hier ist es hier, das ist Ausnahme. halt mega authentisch. Sehr Oder? authentisch, ja. Nước Yeah. nhà, nước nhà. Ăn Kiểu nước ăn món này đúng kiểu Việt Nam luôn mọi người, siêu mê. Chị muốn thử nộm đi. Nộm xoài chân bê mọi người ạ. Nghe tên cũng khá là hay ấy. Nộm chân bê thì mình cũng chưa ăn bao giờ. Cộng thêm với cả xoài, mình rất là thích cái vị xoài. Nhìn trang trí cũng rất là đẹp mắt đấy. Món này ở trong miền Trung thì gọi là gỏi. Cũng là như vậy, cũng cách chế biến như vậy nhưng mà chỉ là tên gọi khác thôi. Gỏi ở trong miền Trung thì thường mẹ sẽ làm gỏi gà ăn với cả bánh tráng. Rồi cũng có xoài. Cái vị ở đây là đầu tiên chị ăn chân bê, gỏi chân bê thì chị thấy là chân bê dai, giòn giòn, vừa dai vừa giòn nhưng mà không có khó nhai nha. Em thấy là cái vị nó cũng khá là thanh với cả tại vì nó mix với cả salad. Sage ich mal 3 verschiedene Eigenschaften. Der Mango ist Ja. weich, Ja. Gurke sehr knackig und der Schweinefleisch, der Ja. Schweinefuß dann, sehr zäh. Chị Yeah. bằng vị với nhau. Đúng rồi. Kiểu như là mỗi cái nó có một cái vị khác nhau. Xong khi mà kết hợp vào ấy nhỉ, 8/10. Ta-da! Nói chung là cũng rất là thích. Đố các bạn, thì ngoài bánh đa cua Hải Phòng thì còn món nào đặc trưng của Hải Phòng nữa nhỉ? Đố chị. Bún tôm Hải Phòng. Chuẩn luôn, bún tôm Hải Phòng. Rất là thơm. Là có hải sản trong đấy kiểu như là cái mùi tôm ấy. Dậy hải sản luôn. Dậy đúng mùi hải sản luôn ấy. Trong này còn có cả nấm hương với cả mộc nhĩ nữa. Cái tôm này thì sẽ phải là luộc lên xong rồi lấy đầu với cả thân ấy, xong rồi xay ra để làm nước ấy. Bởi vì làm nước từ tôm nên là nước rất là ngọt, mà ngọt kiểu một cách tự nhiên, Ừ, không nó- phải là ngọt kiểu của đường hay của mì chính, đến cả nấm cũng thơm mùi tôm luôn. Bây giờ thì em đã hiểu tại sao món này là đặc sản của Hải Phòng rồi. Ich finde wiederum beides ist sehr lecker. Genau. Bei Bang Da ist halt die Nudeln sehr al dente und ich mag halt dieses bissfeste al dente. Bei Bún wiederum von meiner Seite her etwas weich. Von der Brühe her finde ich das wiederum lecker, weil diese Süße ist sehr natürlich, Ja, die ist nicht ja, finde künstlich. ich auch. Bei Bang Da ist die Brühe auch lecker, aber es ist halt, sage ich mal, ich mag
wenn etwas Süßes drin ist. Also es muss immer so einen Abgleich haben. Ja, stimmt. Ausgleich, Entschuldigung. Đây là món gà nướng xá xíu thì cộng thêm với cả phở nữa. Nghĩa là Đúng rồi. xá xíu người ta không làm với lại thịt lợn như bình thường mà lại làm với thịt gà. Đúng rồi, người ta Rất là làm lạ cái nha. Wow. Ngửi thơm ấy chứ, rất là thơm mùi xá xíu ấy. Bình thường thì chỉ ăn thịt lợn với xá xíu thôi. Bây giờ đổ qua thịt gà thì vị xá xíu cũng không bị đổi, nghĩa là nó cũng vẫn giữ nguyên cái vị xá xíu luôn. Nhưng mà thịt gà thì nó kiểu nó mềm mềm hơn. Also das hat irgendwas Süßes. Auch etwas, ich sag mal, Öliges. Es ist sehr Öliges. ölig und auch kräftig. Also es hat etwas Kräftiges drin. Em ăn phở trộn Việt Nam rồi, em ăn ở Hà Nội rồi, em ăn trong Sài Gòn rồi thì em thấy cái này nó sống ở trong Sài Gòn. Với chị, với sở thích cá nhân thôi thì chị cũng thích ăn thịt xá xíu với lại thịt lợn hơn. Nhưng mà thịt gà ở đây cũng rất là ngon, hợp với phở trộn này á. Ở đây chúng mình có món bò nướng. Trong này cái miếng thịt nó vẫn bên trong còn hơi đỏ đỏ. Đó, medium rare. giống kiểu medium rare. Thường là những cái miếng như vậy nó sẽ làm mềm hơn rất là nhiều. Mềm. Nó không Chị đã thử rồi, chị đã thử rồi, chị đã thử rồi. Rất mềm luôn. Cái này thì chấm với cả muối tiêu chanh. Das hat etwas Koreanisches, weil ich erkenne darin die koreanische Barbecue-Soße. Und das Tolle ist, es ist mundgerecht geschnitten. Ich sag mal so, wenn man in Asien oder genau in Asien so irgendwie Rindfleischartiges isst, dann ist es immer in Stücken. In Europa isst man halt eher gerne so Steak. Das heißt, du kriegst das als ein Stück und schneidest dann mit Messer und Gabel und isst es nicht mit Stäbchen. Chị thấy thịt như vậy rất là mềm, ướp lại rất là thấm, thấm gia vị, 8 điểm. 8 điểm. Ich weiß nicht, ob wir das schaffen. Natürlich schaffen wir das noch. Weißt du warum? Warum? Vegetarisch, vegan ist das. Ach, das ist vegetarisch. Ở đây thì chúng mình có nem này, còn đây thì chúng mình có chả lá lốt, còn đây cũng chính là nước mắm chay. Nước mắm chay is aus Sojasauce und okay. ein Geheimnis Ananassaft. Ah. Ananassaft ist halt mit dabei, aber ich weiß auch noch nie, wie das schmeckt. Also ich habe halt nur so gelesen. Thơm. Ngon. Nước mắm này rất là thơm luôn đấy. Nhưng mà Rửa trong cái vị này. nó cũng không khác nha. Also merkst du den Unterschied zwischen normaler Fischsoße und veganer Fischsoße? Gar nichts, oder? Sehr geschickt gemacht, ja. Finde ich auch. Also halt mega gut. Das probiere ich auch zum ersten Mal. Chị thì đã thử nem rồi á, mà chị thấy á, nem chay kiểu rất là thơm bởi vì có đỗ xanh ở trong. Ich finde es halt eben nicht schlecht. Also das kann man essen, ja. Das kann man essen, aber nicht so der Geschmack, oder? Also ich bin halt nicht so richtig der Fan, aber ich würde sagen, den anderen wird es sehr schmecken. Nghĩ là trong này có đậu hũ, Em nghĩ có đậu hũ. đậu xay nhuyễn ra nhỉ. Và có cả nấm hương với cả mộc nhĩ. Nhưng mà đối với em thì thực ra là có thịt ngon hơn. Nhưng mà em nghĩ là chắc người Tây thì người ta thích ăn hơn, đúng không? Người Tây thích ăn hơn. Yeah. Ngoài ra thì menu của quán thì còn rất là nhiều món chay khác nhau để mọi người thử, và hầu hết là khoảng tầm, mình nghĩ khoảng tầm 70-80% là các món ở đây đều có thể làm vegan được hết. Ok, và vừa nãy chúng mình đã ăn hết 8 món đấy. Thì mọi người thấy món nào ngon nhất nhỉ? Mein Lieblingsgericht für heute ist Phở trộn. Also Phở xá xíu. Phở trộn xá xíu Phở nha. trộn xá xíu. Ja, Ja, das ist ja. mein Lieblingsgericht. Thích ăn nem chua rán nhất. Tương chấm rất là đặc biệt nè, nó rất Việt Nam ấy. Chọn một món thích thứ hai nữa đi, là món nem chay với lại đỗ xanh, ăn với cả nước mắm chay, rất là hợp. Em cũng thích nem chua rán, xuất sắc mọi người, đỉnh của đỉnh luôn đấy. Còn món thứ hai thì phải nói là bún tôm đi. Bún tôm cũng ngon. Em thấy cái nước của nó, nước dùng của nó rất là thanh ngon. Ta-da! Vậy là vừa rồi chúng mình đã review xong 8 món ăn ở quán Sun Hope rồi. Rất là vui vì cũng là lần đầu tiên gặp Lương nè, gặp các bạn trong team ăn dở rất nè, các bạn rất là dễ thương. Es freut mich, dass ich das erste Mal mitmachen durfte. War für mich eine Ehre und ich muss ehrlich sagen, vom ganzen Essen her bin ich sehr zufrieden. Es hat schon sehr Authentisches. Ist nicht überall zu finden. Và mình mong là cái video này sẽ giúp đỡ rất nhiều cho các bạn trong cái việc tìm những món ăn ngon ở quán Sun Hope nha. Wenn dir das Video gefallen hat, dann bitte ein Like. Wenn sie dir noch mehr gefallen hat, dann bitte teilen. Wenn sie dir umso mehr gefallen hat, dann auf Abonnieren drücken. Und wir sehen uns beim nächsten Mal. Bye! Bye.